Ngày nhỏ, có một ông thầy bói đến nhà xin nước uống. Sau khi uống nước xong, ông ấy nhìn chú hai tôi một cái, rồi nói rằng có mệnh nhưng không có phúc. Lúc đó ông nội tôi liền không vui. Dù sao chú hai tôi vừa thi đỗ đại học, là niềm tự hào của gia đình, nói bậy. Ông chỉ muốn lừa tiền thôi. Nhưng chú hai tôi lại tỏ ra bình thản, chỉ cười nhẹ mà không nói gì. Thấy vậy, ông thầy bói thở dài. Ông nói, tôi đã uống nước nhà các người. Túi phúc này tôi tặng các người. Nói xong, ông đặt một túi đỏ lên giường. Cái túi này các người mang theo người. Phải mang đến năm 20 tuổi mới được tháo ra. Bà nội tôi lập tức cất túi đi và cảm ơn ông thầy bói. Sau khi ông thầy bói rời đi, bà nội định đưa túi cho chú hai đeo. Nhưng chú hai lại thấy nó xấu. Mẹ, vài ngày nữa con phải về trường học rồi. Đeo cái túi này, chẳng phải sẽ bị bạn bè cười chết sao? Con không đeo đâu. Sau đó chú hai đề nghị, Xuân còn nhỏ, để Xuân đeo đi. Em tên ở nhà là Tiểu Xuân. Thấy chú hai không chịu đeo, bà nội đành treo túi lên cổ tôi. Tôi rất thích cái túi này. Cả ngày đeo chơi. Vài ngày sau, chú hai tôi khai giảng. Trong nhà chỉ còn lại tôi và ông bà. Bố mẹ đều đi làm xa ở tỉnh thành. Một năm về nhà 2 lần là tốt lắm rồi. Hôm đó, điện thoại của ông nội bất ngờ reo. Là chú hai gọi về, giọng nói trong điện thoại rất lo lắng. Xin chào, đây có phải người nhà của Chu Sơn không? Chu Sơn gặp tai nạn xe, hiện đang nằm trong bệnh viện. Ông bà nội lập tức hoảng loạn, đưa tôi cùng đến bệnh viện huyện. Thấy chú hai đang cấp cứu, bà nội sụp đổ, bà lấy ngay túi trên cổ tôi xuống. Đây là túi phúc của chú hai. Sao cháu dám đeo trên cổ? Tôi cảm thấy vô cùng oan ức. Rõ ràng là chú hai bảo tôi đeo mà. May mắn là chú hai vẫn còn sống. Anh ấy chỉ bị gãy 3 chiếc xương sườn, ít nhất giữ được mạng. Khi anh ấy chuyển vào phòng thường, bà nội nhanh chóng đeo túi lên cổ anh ấy, gọi điện cho bố mẹ, bảo họ về ngay. Bố mẹ tôi đều ở tỉnh khác, đi tàu hỏa về ít nhất mất 27 tiếng. Ông nội còn bảo bố tôi mang thêm tiền. Chú hai phải nằm viện ít nhất 1 tháng. Sau khi cúp máy, ông nội lại nói với bà nội về giết gà tầm bổ cho cậu bé. Bà nội đứng dậy chuẩn bị rời đi và dặn dò tôi, Tiểu Xuân à, con đừng quậy phá, ngồi ngoan, tránh xa chú hai. Nhưng ông nội lại nói, đưa nó về, đừng để nó ở lại bệnh viện, không có chỗ cho nó ngủ. Nhưng tôi không muốn về, tôi muốn ở lại bệnh viện đợi bố mẹ. Con không về, con không quậy phá, con ngồi ngoan, ngủ cũng được, ngủ ghế cũng được. Bà nội không buồn nói nhiều, trực tiếp kéo tôi đi. Nghe lời, về nhà với mẹ. Con phải hiểu chuyện. Ban đầu tôi định chống cự, nhưng khi bà nói con phải hiểu chuyện, tôi không còn sức để phản kháng. Ông bà đã già, chú hai lại gặp tai nạn. Thực sự tôi cần phải hiểu chuyện hơn. Bà ơi, con nghe lời. Về đến nhà, bà nội giết con gà mái nhỏ, hầm canh gà, đun rất lâu. Tôi ngửi thấy mùi thịt gà trong nồi, nuốt nước miếng. Chú chó đen nhỏ của nhà tôi cũng chạy tới, vẫy đuôi. Bà nội vớt hết thịt gà trong nồi ra, để lại cho tôi vài miếng thịt và một cái đùi gà. Bà tự hầm cơm ăn. Tôi nếu sợ thì khóa cửa lại, hoặc sang nhà chú hai ở nhờ. Sau khi bà rời đi, trong nhà chỉ còn lại tôi và chú chó đen nhỏ. Đêm tối, tôi bế chú chó đen nhỏ lên giường, cho nó nằm cạnh ngủ cùng, tay vuốt đầu chú chó đen, tự nói một mình, Tiểu Hắc à, con nghĩ bố mẹ có về thăm con không? Con muốn ăn sô-cô-la, còn muốn ăn kẹo nữa. Đột nhiên, tôi nghe thấy tiếng cười ngoài cửa. Ngay lập tức tôi đứng hình. Bây giờ đã là 1 giờ sáng rồi. Ai đang ở ngoài đó? Tôi nhớ đến câu chuyện bà kể. Bà nói trẻ còn thức khuya sẽ bị người sói bắt đi ăn thịt. Tôi sợ hãi cò rúm trong chăn, nhắm mắt cố ép mình ngủ. Làm sao bây giờ? Tiếng mở cửa sắt vang lên. Tim tôi nhảy lên tận cổ họng. Không biết qua bao lâu, tôi thực sự thiếp đi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi phát hiện xe đạp trong nhà biến mất. Chiếc xe vốn được khóa trong kho, là ông nội mua cho chú hai. Dù đã cũ, nhưng chú hai luôn coi như báu vật. Khi tôi đang lo lắng, bà nội trở về. Bà hơi thắc mắc, sao con đứng ở sân làm gì vậy? Tôi chỉ vào kho. Bà ơi, người sói lấy trộm xe đạp rồi. Bà vội vàng bước vào. Rất nhanh sau đó bà bước ra. Con ngu lắm à?
Xe đạp bị trộm mà không biết. Sao không bắt luôn con đi? Lời này tôi thường nghe, nhưng lần này vẫn khiến tôi đau lòng. Ba con đánh nhẹ vào đầu tôi, giống bố con vô dụng. Tôi biết mình gây họa lớn, để chiếc xe chú Hải yêu thích bị trộm mất. Nhưng điều khiến tôi buồn hơn là, có vẻ như tôi còn không quan trọng bằng chiếc xe. Lúc này bà vào nhà nhắc tôi, đừng ngốc làm gì, đi nhặt cành cây trên núi. Tôi do dự rất lâu, rồi lấy hết can đảm hỏi bà ơi, bố mẹ con về chưa? Chưa. Vậy họ có về không? Bà bất ngờ nổi giận, lấy đâu tiền về? Con không chịu học hành cho tốt, tương lai dòng bố con thành đồ bỏ. Nhưng bố con không phải đồ bỏ, ông ấy chỉ là người hiền lành. Ông ấy hiếu thuận với con, cũng hiếu thuận với bà, nhưng ông bà không hề thương bố con. Thậm chí khi bố gửi ít tiền về, bà cũng không vui. Nhưng khi con ốm, bà lại thức suốt đêm chăm sóc con. Con thật mâu thuẫn. Khi tôi nhặt cành cây trên núi về, phát hiện bà giết thêm một con gà. Không kiềm được, tôi hỏi bà ơi, con thi toán được 98 điểm, văn được 90 điểm. Là thầy Vương nói với con có thể theo bà xuống huyện không? Con muốn gặp chú Hai. Bà không nói gì, chỉ tiếp tục nấu ăn. Khi cơm nước xong, bà ôm cái bình đựng thịt gà bước ra ngoài. Tôi phát hiện bà không để lại cơm cho tôi, liền vội vàng đuổi theo. Chờ con với, theo bà đến bệnh viện huyện. Tôi nhìn thấy chú Hai mặt tái nhợt, nhưng trong phòng bệnh không có bố mẹ tôi cảm thấy thất vọng. Tôi tiến lại hỏi chú Hai, chú đỡ hơn chút nào chưa? Đỡ nhiều rồi. Lúc này tôi nhìn túi phúc trên cổ chú Hai, thấy nó hơi đen đi. Bà gọi ông nội ra ngoài, nói gì đó ở hành lang, về nhà tìm đi. Hôm nay con và Tiểu Xuân ở lại. Tôi đoán ông nội sẽ về nhà tìm xe đạp. Đến tối, bà nội đưa tôi lên một chiếc giường bệnh. Tiểu Xuân, con ngủ đi. Nhưng trong phòng chỉ có 2 giường bệnh. Một cái của chú Hai, một cái của tôi. Bà ơi, vậy bà ngủ đâu? Chú Hai đề nghị mẹ, thêm một cái giường nữa đi. Bà nội lắc đầu, thêm giường phải tốn tiền mà. Hai đứa mau ngủ đi. Nói xong, bà bước ra ngoài. Nằm trên ghế ở hành lang, tôi bước tới khuyên bà ơi, chúng ta chen nhau trên một giường cũng được mà, đủ chỗ mà. Tôi ngủ ngáy to sẽ làm phiền chú Hai nghỉ ngơi. Tôi biết bà là người nóng tính. Nếu tôi nói thêm, bà chắc chắn sẽ tức giận. Vì thế, tôi quay lại phòng bệnh. Chú Hai, bà không về sao? Chú Hai đột nhiên trở nên bực tức. Không về thì thôi, ngủ đi. Tôi lập tức cảm thấy hơi hoảng. Chú Hai vốn là người hiền lành, sao đột nhiên lại cáu gắt như vậy? Nhưng tôi không dám hỏi thêm, cứ thế tắt đèn đi. Đêm khuya, tôi nghe thấy tiếng động. Mở mắt ra, tôi bất ngờ nhìn thấy chú Hai đang bắt chiếc dây núi đi lại. Tôi rất sợ hãi, muốn nhắm mắt giả vờ ngủ. Nhưng chú Hai phát hiện ra tôi, ông ấy nhìn tôi như một con dê đực giận dữ. Tôi bị dọa sợ chết khiếp, cố gắng đánh thức chú Hai. Chú Hai, chú làm sao vậy? Chú Hai không nói gì, chỉ mở miệng ra. Tôi không kiềm được hét lớn. Ba ơi, chú Hai điên rồi. Cứu mạng, cứu mạng. Tiếng kêu của tôi thu hút các y tá. Nhưng cửa đã bị khóa trái, y tá không vào được. Sao vậy? Mở cửa nhanh lên. Không mở được. Chú Hai điên rồi. Lúc này, chú Hai cầm một con dao gọt trái cây trên bàn, đi về phía tôi, nói, giết dê. Chú Hai, cháu là Tiểu Xuân mà. Nhưng chú Hai vẫn từng bước tiến sát lại gần. Tôi cảm giác mình sắp chết rồi. Ngay lúc đó, cánh cửa phòng bị phá tung. Một nhóm bác sĩ lao vào, đè chặt chú Hai xuống. Chú Hai điên cuồng hét lớn, Tiểu Xuân, con sống cũng khổ sở, thà chết quách cho xong. Một cô y tá vội ôm lấy tôi. Cháu có sao không? Tôi lắc đầu. Ba cháu đâu? Nhưng cô y tá không biết bà cháu là ai. Tôi lại hỏi cô ấy, cô ơi, các cô định đưa chú Hai đi đâu? Lúc này, chú Hai đã được tiêm thuốc và đã bất tỉnh. Đưa ông ấy đi kiểm tra. Hình như tinh thần ông ấy có vấn đề. Tôi vội chạy ra hành lang, nhưng không thấy bóng dáng bà nội đâu. Bà nội rốt cuộc đi đâu rồi? Sáng hôm sau, tôi phát hiện chú Hai đang nằm trên giường bệnh kế bên. Ông ấy trông như đã bình thường trở lại. Hôm qua xảy ra chuyện gì vậy? Chú có dọa con không? Chú còn nhớ chuyện hôm qua không? Chú Hai đột nhiên cười kỳ lạ. Tất nhiên là nhớ. Con là một con dê. Tôi sợ hãi lùi lại.
Nhưng chú hai nắm chặt cổ tay tôi. Ông ấy siết mạnh khiến cổ tay tôi đau đớn. Trên tay ông ấy, tôi nhìn thấy lông cừu trắng. Lúc này, bố mẹ tôi xông vào, chú hai mới buông tay ra. Tôi vội ôm lấy mẹ. Chú hai điên rồi. Nhưng vừa dứt lời, bố tôi đột nhiên đẩy mạnh tôi ngã xuống đất. Rồi đá tôi vài cái, xe đạp mà cũng để mất. Mày đúng là đồ vô dụng. Nếu xe đạp không bị mất, ông nội sẽ không về nhà. Ông ấy cũng sẽ không bị xe tông chết. Tất cả là tại mày. Ông nội già rồi, không ngờ ông nội đã chết.